Alo, chào tất cả mọi người. Mình là Cốc đến từ Chân Đất Channel. Trong cái video vừa rồi, bạn thấy những cái thao tác căn bản của một cái video. Ví dụ như là làm slow motion, hyperlapse, timelapse, rewind, rồi hiệu ứng chuyển cảnh của video, rồi fade in fade out audio, chàng hình, chàng nhạc nền, chàng chữ vào video. Ngoài ra thì còn có cắt ghép video, rồi xử lý âm thanh, hình ảnh, chống rung, khử nhiễu. Tất cả những thứ kể trên mình sẽ hướng dẫn trong cái video này để mà bạn có thể tự làm được một cái video theo ý của bạn. Rồi, mình bắt đầu luôn ha. Nhưng mà intro cái đi. Bước đầu tiên là mình tải và cài đặt cái phần mềm DaVinci Resolve ha. Bạn vào Google gõ chữ DaVinci Resolve thì nó sẽ ra cái trang đầu tiên á, là trang của hãng Blackmagic Design á, thì bấm vào đó. Ở đây sẽ thấy cái nút download nè. Bấm vô. Ở cái màn hình download bạn sẽ thấy có 4 phiên bản. 2 cái phiên bản có chữ Studio và 2 cái phiên bản không có chữ Studio. Phiên bản mà có chữ Studio á, là phiên bản có phí nha. Còn phiên bản mà không có chữ Studio là phiên bản miễn phí nè. Đó. Nếu mà bạn không phải là dân dựng phim chuyên nghiệp á, thì bạn chỉ cần tải cái bản không có chữ Studio á, là bản free á, là xài dư sức rồi. Cái DaVinci Resolve này nó hỗ trợ cả 3 hệ điều hành luôn. Mac OS nè, Windows nè và Linux nè. Đó. Mình thì mình đang dùng cái bản là DaVinci Resolve 15 dành cho Windows đây. Bạn bấm vào đây và điền những cái thông tin này, điền đại đi, điền đại cũng được, không cần phải điền chính xác. Rồi sau đó là kéo xuống đây, có cái nút Register and Download, bấm vô. Đó, nó sẽ nhảy cái link download cho các bạn. Bản 15 mới nhất là cái bản 15.3.1 đây, dành cho Windows. Và nó nặng gần 1GB. Máy mình là download về cài rồi. Bạn download về rồi bạn giải nén ra, bạn cài thôi. Nói chung cái việc cài phần mềm thì quá đơn giản này. Bạn cứ bật lên thì cứ nét thôi. Nhớ là cài cái bản miễn phí là được rồi nha. Rồi tiếp theo là tới cái phần mà cấu hình để có thể chạy được cái DaVinci Resolve. Nếu mà bạn muốn coi cái cấu hình tối thiểu để mà chạy được DaVinci Resolve á, bạn kéo cái này xuống dưới cùng nè. Đó, chỗ cái phần Support Center đây, bấm vô. Rồi, kéo xuống chỗ Latest Download. Rồi bạn kéo xuống cái bản mà mình cài á, là cái bản DaVinci Resolve 15.3.1 đây. Bấm vào Read More để mà mình coi cái yêu cầu của nó, thấy không? Ở đây này, đó là Minimum System Requirement for Mac OS, là từ Mac OS 10.12.6 trở lên, tối thiểu 16GB RAM và những cái driver này nọ. Đó. Còn đây là cấu hình cho máy Windows là phải là từ Win 10 trở lên, cũng là 16GB RAM tối thiểu. Đó. Hồi xưa thì mình dùng Win 7, mình tải cái này về rồi mình cài vào được á, nhưng mà bật lên chạy chút xíu là nó crash. Đó. Mình không biết, mình cứ cài đại, mình cứ cài hoài cái nó vẫn crash, và mình lên đây mình đọc mới biết là nó yêu cầu tối thiểu phải là Windows 10 trở lên. Đó, bạn nhớ nha. Còn Linux thì tối thiểu phải là CentOS 6.8, 32GB lận. Linux thì cần 32GB lận. Còn Windows hay là Mac OS thì 16GB thôi. Máy mình thì nói chung cấu hình cũng không có cao gì lắm, máy mình cũng cũ rồi. Ở đây, máy mình là một cái con HP 8570W, chip Intel i7 3630, là cái chip đời 3, là lâu lắm rồi. Còn card màn hình là AMD FirePro M4000, chỉ có 1GB card màn hình thôi. Đó, xài ké 8GB xe với lại RAM. Cái cấu hình này thì nói chung là đáp ứng được cái yêu cầu tối thiểu. Mà chạy nói chung thì cũng không phải quá trơn tru, nhưng mà chấp nhận được. Rồi, ok ha. Đó là cấu hình tối thiểu để mà có thể chạy được cái phần mềm này. Bạn cứ tải về, bạn cài lên rồi coi có chạy có được không, mới biết là cái này chạy có phù hợp với lại máy của bạn không. Có bạn hỏi là cái này so với lại Adobe Premiere thì cái nào chạy nhẹ hơn. Thì cái này thì mình cũng không chắc là cái nào chạy nhẹ hơn nữa. Bạn cứ thử cài vào rồi cảm nhận thôi. Ok ha. Khi mà cài xong thì bạn sẽ có hai cái icon ở dưới cái phần desktop nè. Một cái là DaVinci Resolve Project Server, một cái là DaVinci Resolve thôi. Là bạn chỉ cần quan tâm tới cái này thôi. Còn cái này thì bỏ qua, không cần biết. Rồi, bạn bật cái này lên. Đó. Nói chung là máy mình không có quá mạnh nên cái này nó khởi động nó hơi lâu chút xíu nha. Đây, DaVinci Resolve 15.
Đây là cái giao diện lúc mà mình bật lên sẽ là cái giao diện quản lý database và project. Database thì các bạn cứ để mặc định là nó dùng local database đi, không cần phải tạo ra cái gì nữa. Còn project là bên đây. Đó. Bạn có thể tạo new project hoặc là new folder để mà gom những cái project chung lại với nhau, hoặc là import export project, chuột phải nè, thấy không? Đó, hoặc là bấm vô đây rồi thấy import export project nè, delete cut này nọ. Rồi, mình sẽ dùng cái project demo mình tạo sẵn này nè để mà hướng dẫn các bạn sử dụng cái phần mềm này nha. Đó, double click nó vô. Đây là cái giao diện của cái DaVinci Resolve đây. Bản 15 thì nó có 6 tab, giới thiệu qua từng tab ha. Đầu tiên là cái tab Media. Media là cái tab mà để mà quản lý mấy cái file video, hình này nọ. Mình kéo thả từ máy tính vô thôi để mà mình quản lý. Tiếp theo là cái tab Edit. Chúng ta chỉnh sửa hậu kỳ video phần lớn là sẽ trên cái tab Edit này đây. Đây, cái tab Edit nó cũng có cái chỗ mà Media Pool này đây. Còn đây là cái khung Effect Library. Đó, còn cái phần này là cái phần gọi là timeline nè. Đó, sẽ làm việc rất là nhiều trên đây. Còn cái khung này là để mà mình play bật cái thử á. Rồi, tiếp theo là tới cái tab Fusion. Fusion là cái tab để mà mình xử lý những cái hiệu ứng video. Cái này thì rất là phức tạp, sẽ tính sau nha. Rồi, tiếp theo là tab Color. Tab Color là cái tab để mà mình chỉnh màu, rồi chỉnh sáng tối, rồi cái giảm rung cũng có ở đây, giảm rung giảm nhiễu gì đó cũng xử lý ở đây luôn. Tab thứ 5 là tab Fairlight. Fairlight là cái tab để mà dùng cho cái việc xử lý âm thanh. Đó. Bạn có thể tăng giảm âm thanh, rồi giảm tiếng ồn, thêm echo, đó, thêm tiếng vang á. Đó, xử lý âm thanh ở đây. Và cái tab cuối cùng là tab Deliver. Tức là cái tab này để mà render á. Cái DaVinci Resolve này rất là hay. Nó hỗ trợ cho mình render ra cái video để mà phù hợp cho chuyện upload YouTube nè, Vimeo nè, rồi H264, hay là render ra cái file để mà có thể import vào Final Cut Pro, Premiere, đó, mấy cái đó, thấy không? Rất là hay luôn. Đó là 6 tab của cái DaVinci Resolve. Ok. Rồi, mình sẽ bắt đầu với những cái thao tác để mà có thể dựng được video ha. Cái thao tác căn bản nhất trong cái việc dựng phim á, đó là cắt ghép video. Mình sẽ demo cho các bạn coi nha. Mình lấy hai cái video này, rồi kéo vào cái Media Pool. Có thể phần mềm sẽ show cái thông báo là cái video này có cái frame rate nó khác với frame rate của cái project, và nó hỏi là bạn có muốn thay đổi cái frame rate của project để mà trùng với frame rate của video hay không, thì bạn bấm nút Change nha. Đây, rồi nó sẽ add vô. Cái này là cái video có anh này đang chơi trượt xe, trượt ván gì đó. Còn cái này là cái video về một cái cánh đồng lúa mì. Mình sẽ demo cắt một đoạn trong cái video này và chèn vào giữa cái video này. Rồi, đầu tiên là cầm hai này kéo xuống cái timeline. Đây, rồi. Play thử nha. Đó. Rồi, play thử cái này. Rồi, bây giờ là mình cắt một đoạn đâu đây. Ví dụ như là cắt từ cái đoạn này nha. Bấm Ctrl B. Nó sẽ cắt, thấy không? Rồi, sau mình thấy cắt như đây, Ctrl B. Đó, mình sẽ lấy cái đoạn này chèn vào giữa cái này. Thì bên đây mình sẽ cắt một đoạn, Ctrl B. Bạn phải nhớ, có thể là bạn bấm Ctrl B không được, tại vì nó đang select cái đoạn này, nên bạn Ctrl B nó sẽ không có cắt ngay cái chỗ chỉ đỏ này. Đó. Đây, bạn chọn cái này nha, rồi bấm Ctrl B, nó sẽ cắt ngay cái chỗ chỉ đỏ này. Đó, thấy không? Nó cắt, thấy không? Rồi, kéo qua đây. Kéo đoạn lớn lớn xíu, Ctrl B. Đó. Bây giờ mình sẽ delete cái này. Delete thì nó có hai là delete. Một là delete bằng nút Backspace là nó xóa cái đoạn video mà không có xóa khoảng trống. Thứ hai là delete bằng nút Delete thì nó xóa cái đoạn video và nó xóa luôn cái khoảng trống. Đây nè. Thấy không? Đó, mình Ctrl Z lại để mà undo. Ctrl Z nhớ. Ctrl Z là undo, mà Ctrl Shift Z là redo. Thấy không? Ctrl Z, Ctrl Shift Z. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ xóa cái đoạn video này bằng nút Backspace. Rồi,
cầm cái này mình kéo nó bỏ vào đây nè, coi nè, cầm kéo bỏ vào, thấy không? Rồi còn cái khoảng trống này thì mình chuột phải bấm Ripple Delete, nó sẽ xóa xong. Đó, những cái thao tác bạn cần nhớ khi mà cắt ghép video. Đầu tiên là cái Selection Mode, phím tắt là chữ A, là mặc định nó đã chọn rồi, nghĩa là ở trong cái Selection Mode thì bạn có thể chọn và kéo thả nó đi khắp nơi. Đó, thấy không? Rồi ví dụ như là di chuyển cái chỉ đỏ này nè. Đó, cái chỉ đỏ này tức là cái timeline đang chạy tới đâu á, là cái play nó sẽ play tới đó. Thấy không? Đó. Cái thứ hai cần nhớ là cái Ctrl B để mà cắt. Đây, Ctrl B thấy không? Cắt nè. Ctrl B nè, cắt thấy không? Rất là tiện luôn. Đó. Cái thứ ba cần nhớ là cái snapping, phím tắt là N. Ví dụ mình tắt snapping nha, thì bạn cầm cái này, bạn kéo đi, nó không có vấn đề gì hết, kéo đi bình thường. Khi rồi bỏ xuống đây, kéo đi bình thường nha. Khi bạn bật cái snapping lên thì khi mà gần cái đối tượng nào đó, nó sẽ tự động hít dính lại nè, coi nè. Đó, thấy không? Gần cái chỉ đỏ nó hít nè, rồi gần tới cái đoạn này nè, đó thấy nó hít nè, thấy không? Đó, đó, nó tự động nó hít, thấy không? Đó. Đây là tác dụng của cái snapping, tức là nó sẽ hít lại khi mà bạn cần kéo cái nào đó cho nó sát luôn á, cho nó khớp đó. Đó, rồi. Tắt cái snapping đây nè, N. Rồi, bạn kéo tự do nó không có hít gì hết. Đó, thấy không? Rồi. Cái thứ tư bạn cần nhớ là cái này đây. Linked Selection. Phím tắt là Ctrl Shift L. Là bình thường bạn thấy mình kéo cái này nè, thấy không? Là tức là cái track video, track audio nó đều chạy. Bạn muốn kéo một cái thôi, kéo riêng một cái thì bạn tắt cái này đi. Ctrl Shift L. Đó, rồi bạn cầm cái này, bạn kéo riêng, nó đi riêng, thấy không? Đó. Bạn cầm cái này, bạn kéo đi riêng. Đó, thấy không? Rồi khi muốn cho nó dính lại á thì bật cái này lên. Bật cái này lên thì đó. Rồi, ủa bật lên rồi hả? À, bật lên rồi nhưng mà do hai cái này nó không có còn khớp nhau nữa. Ơi nhầm rồi. Rồi đây, đúng rồi, giờ được rồi nè. Thấy không? Bật lên thì nó sẽ hai âm thanh hình ảnh này nó dính này, nó chẹt kéo đi nè. Đó, thấy không? Rồi, nó lệch nhau như đây, nó sẽ thông báo cho bạn luôn. Thì muốn cho nó hết lệch thì bạn tắt cái này đi rồi kéo lại. Đó, kéo lại, bật cái này lên, kéo nó sẽ khớp này. Đó, rồi, xong rồi. Đó, thấy không? Cầm kéo đi, kéo lại. Nãy giờ là 4 cái đúng không? Là Selection Mode nè, là mặc định là chọn rồi. Cái thứ hai là cái Ctrl B để mà cắt. Đó, cái chỉ đỏ chạy tới đâu là Ctrl B là cắt tới đó. Nhưng mà bạn nhớ là phải chọn. Đó, rồi nó cắt. Cái thứ ba là cái Snapping là để hít. Cái thứ tư là cái Link Selection. Đó, là để mà dính cái âm thanh hình ảnh với nhau để mà lúc mà bạn kéo á, thấy không? Rồi. Cái thứ năm là cái nút Delete Backspace. Nó sẽ không có xóa khoảng trống. Còn Delete bằng nút Delete nó sẽ xóa luôn khoảng trống. Đó, thấy không? Rồi, Delete nè. Cái thứ năm là Undo và Redo. Nè, Ctrl Z là Undo, Ctrl Shift Z là Redo. Bạn chỉ cần nhớ 5 cái thao tác này thôi là bạn có thể cắt ghép cái video thoải mái rồi đó. Rồi, ok. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà đồng bộ cái file âm thanh và hình ảnh. Sẽ có trường hợp ví dụ như là bạn ở xa camera quá, hoặc là cái môi trường xung quanh quá ồn ào đi, nhiều tạp âm quá đi, thì cái chất lượng âm thanh của cái file video sẽ không có được bảo đảm. Giải pháp ở đây sẽ là thu cái âm thanh audio ra một cái file riêng, rồi mình đồng bộ lại với cái âm thanh của cái file video. Ở đây thì mình có sẵn một cái file audio và một cái file video ở đây. Mình kéo vô đây nha. Cái file audio là mình thu riêng bằng cái mic rời. Còn cái file video này là mình quay bằng cái camera. Nghe thử chất lượng audio của cái file này nha. Chạy. Alo, chào các bạn. Mình là Cóc, đến từ Chân Đất Channel. Thấy không? Thấy rất là rè không? Các bạn, mình là Cóc, đến từ Chân Đất Channel. Thấy không? Thấy nghe nó rè, chất lượng rất là tệ. Còn đây là cái file audio mình thu bằng cái mic rời này nha. Nghe thử nha. Alo, chào các bạn. Mình là Cóc, đến từ Chân Đất Channel.
nghe không rất là ít noise. Mình là Cốc đến từ Chân Đất Channel. Đó, nhiệm vụ là mình sẽ lấy cái audio này đắp lên cái audio của cái video. Đó, cách làm rất là đơn giản. Bạn giữ nút Control rồi bạn chọn hai cái file này, file audio và file video. Rồi bấm chuột phải, kéo xuống chỗ Auto Sync Audio nè, rồi chọn Based on Waveform. Tức là nó sẽ tìm những cái chỗ waveform á giống nhau, nó đồng bộ. Waveform là tức là cái sóng âm á, khi mà bạn nói thì nó sẽ có sóng âm. Và cái phần mềm nó sẽ tìm những cái chỗ mà sóng âm trùng nhau, nó sẽ đồng bộ lại. Rồi bạn chỉ cần bấm vô thôi. Đó, nó phân tích xong rồi á. Coi thành quả nha. Thành quả nó lưu vô cái file này rồi, vô cái file video này. Đây, nghe lại thử nè. Chào các bạn, mình là Cốc đến từ Chân Đất Channel. Thấy không? Chào các bạn, mình là Cốc đến từ Chân Đất Channel. Đó, thấy không? Ngon lành. Vậy là xong cách để mà đồng bộ file âm thanh và hình ảnh. Phần tiếp theo là hướng dẫn cách chèn nhạc nền vào video. Ở đây là mình có sẵn cái file video ở đây. Bỏ nó vô. Rồi cái file nhạc nền. Rồi, bỏ file nhạc nền này vô. Kéo cái file video này xuống cái chỗ timeline. Kéo vô, thấy không? Bật lên thử nha. Đó. Cái track video đây và track audio đây. Rồi, mình kéo cái nhạc nền xuống nha. Đây, bạn kéo cái file nhạc nền này xuống. Kéo ra một cái track riêng nha, chứ không nhất thiết phải đè lên cái audio của cái thằng video kia. Bật cái này lên đi. Đó, cho nó dính vô đây. Đó. Rồi, bây giờ nghe thử nha. Đó. Lúc này thì âm thanh nó phát ra vừa là audio của cái track 1 này lẫn track 2 luôn. Nghe lại thử nha. Thấy không? Nếu mà bạn muốn tắt cái audio của cái track 1 này đi á, thì có cái nút này đây, mute. Bấm một cái là cái này nó tắt, nó không nghe nữa. Bây giờ là audio chỉ còn cái nhạc nền này thôi, thử nha. Thấy không? Không còn nữa. Còn bật nó lên thì nó sẽ nghe cả hai âm thanh. Thấy không? Đó. Hoặc có cách khác là bạn bấm vào nút S này, tức là solo, là chỉ nghe âm thanh trên cái track đó thôi. Những track khác sẽ không có phát ra âm thanh. Nè. Lúc này thì mình chưa có tắt cái track audio 1 nha. Hai cái track này vẫn bật nè. Nhưng mà mình bật cái solo của cái track audio 2 lên, bật lên. Đó, thì lúc này bạn nghe chỉ cái nghe audio của cái thằng này thôi. Nghe thử nè. Thấy không? Đó. Có một cái cách khác nữa là bạn xóa cái phần audio của cái thằng này đi. Muốn xóa thì đầu tiên là bạn phải unlink nó đây nè. Bấm cái này. Rồi, sau đó bạn mới chọn riêng được. Chọn riêng cái phần này. Rồi, bạn bấm nút backspace để mà xóa. Đây, thấy không? Nếu mà trường hợp này mà bạn bấm nút delete á, thì nó sẽ xóa luôn cả cái khoảng trống này luôn, là mất cái video luôn. Nè, bấm thử nè, delete nè. Thấy không? Đó. Ctrl Z undo lại. Thấy không? Lưu ý nha, bấm backspace để xóa thôi. Đó, giờ bạn nghe lại là chỉ có hình của thằng này và tiếng của thằng nhạc nền. Đó, thấy không? Đó, đơn giản vậy thôi. Và có một cái lưu ý là bạn nên dùng cái nhạc có bản quyền nha, hoặc là nhạc miễn phí. No copyright á, bạn có thể sử dụng cái kho nhạc bản quyền miễn phí của YouTube. Ở đây, bạn lên YouTube, bạn search Audio Library là nó sẽ ra cái này thôi. Đó, thấy không? Audio Library. Mình sẽ để cái link nhạc bản quyền của YouTube dưới cái phần mô tả cho các bạn. Vậy là xong cái phần mà hướng dẫn chèn nhạc nền vào video. Rồi, tiếp theo là tới cái phần mà hướng dẫn cách tăng giảm âm lượng của audio. Đầu tiên là bạn cần hai cái file nhạc để demo ha. Rồi, lấy một cái file này đi. Bỏ vô đây. Nó sẽ có cái audio trong này. Và thêm một cái... đây đi. Cũng có audio. Rồi, cầm cái này kéo xuống timeline. Đây. Sẽ ra track video 1 và audio 1. Tiếp theo, thử cái này. Kéo xuống track audio 2. Đây nha. Bật nghe thử coi. Quên, tắt cái này đi. Đó, bạn vừa nghe tiếng gió của cái phần audio track 1 và tiếng nhạc nền của audio track 2. Thấy không? Bây giờ là bạn cần phải chỉnh cái âm thanh. Ví dụ như là mình cho cái audio track 1 nó nhỏ lại để mà nghe rõ cái tiếng của audio track 2. Đó, thì làm cách nào?
Mình sẽ chỉ bằng hai cách. Cách đầu tiên là bạn ở đây thấy cái chỉ màu trắng không? Đây là cái chỉ âm lượng á, của cái track 1 á. Kéo nó xuống. Thấy không? Rồi bạn play thử. Thấy không? Gần như là chỉ nghe cái tiếng của cái audio track 2 thôi. Đó. Rồi Ctrl Z để mà undo lại. Thấy không? Rồi làm tương tự. Ví dụ như là cho cái thằng này nó nhỏ lại thì cầm cái này kéo xuống. Bây giờ nghe thử nha. Thấy không? Đó. Cái tiếng nhạc nền rất là nhỏ và cái tiếng gió nè rất là lớn luôn. Undo lại đây. Đây là cách đầu tiên. Còn cách thứ hai là bạn bấm vào cái mixer này, bật nó lên. Ở đây là nó có cái cột mixer này của cái audio track 1 đây, audio track 2 đây. Còn M là gì? M tức là main á, tức là cái âm thanh của tất cả luôn. Tăng cái này thì mọi thứ đều tăng, mà giảm cái này thì mọi thứ đều giảm. Thử nha. Nghe thử nè, đầu tiên là nghe thử đi. Đây, rồi mình giảm cái audio track 1 xuống. Nghe thử. Đó, thấy không? Rồi, bấm double click lên cái này. Bấm double click lên này để nó reset lại. Rồi, thử tăng âm thanh gió và giảm âm thanh nhạc nền. Đây. Thấy không? Nghe toàn là tiếng gió không à. Còn nhạc nền nghe rất là nhỏ. Thấy không? Double click cho cái này nó sẽ reset lại. Còn cái này kéo xuống thử ra, nó sẽ giảm âm thanh toàn bộ luôn. Thấy không? Nghe rất là nhỏ, cực kỳ nhỏ luôn. Đó là hướng dẫn cách để mà tăng giảm âm lượng audio. Rồi, ok. Rồi, phần tiếp theo sẽ hướng dẫn cách khử nhiễu, giảm ồn cho cái audio. Mình sẽ lấy cái file mà cái chất lượng audio kém nè. Mình demo nha. Đây, đưa nó vô timeline nghe thử nè. Nghe thử lại nha. Nhỏ xíu vậy. À quên. Bật lên lại. Double click vô. Đó, reset lại. Nghe thử nha. Alo, chào các bạn. Thấy không? Mình là Cóc, đến từ Chân Đất Channel. Rất là rè luôn, thấy không? Bây giờ mình sẽ giảm ồn cho nó. Bạn vào cái tab Fairlight đây. Đây là cái audio track 1 đây. Nó sẽ có kênh left right, tức là stereo là hai kênh á. Cái phần audio 1 đây bạn thấy không? Bạn vào cái chỗ, bạn để ý cái cột mixer nè. Mixer nếu mà bạn không thấy thì nó tắt mở ra đây nè. Bạn đầu tiên là bạn phải chọn cái audio track này nha. Rồi bạn bấm vào cái effect này nè, có dấu cộng nè. Fairlight FX. Rồi bạn bấm vô cái Noise Reduction. Bấm Noise Reduction, nó sẽ hiện lên cái cửa sổ Noise Reduction. Mặc định nó để cái này là manual. Bạn chuyển qua chế độ Auto Speak Mode nè. Đây, rồi, nghe chất lượng thử nha. Nghe chất lượng âm thanh thử nó cải thiện nè. Mình là Cóc, đến từ Chân Đất Channel. Thấy không? Nó đỡ ồn hẳn luôn. Nghe nè, đây là bỏ cái effect giảm ồn nghe thử nha. Bạn, mình là Cóc, đến từ Chân Đất Channel. Đó, nói quá chừng luôn. Bây giờ mình bật cái hiệu ứng mà giảm ồn lên. Coi nè. Đến từ Chân Đất Channel. Thấy không? Đó. Nếu mà bạn không có thu cái file audio rời á thì bạn có thể dùng cái cách này để mà có thể giảm được những cái tiếng ồn. Nhưng mà nó chỉ giảm được tương đối thôi nha, chứ không phải lúc nào cũng ra kết quả tuyệt vời đó. Trong cái chỗ này thì có nhiều cái hiệu ứng nữa, bạn có thể tự khám phá sau nha. Rồi xong cái phần khử nhiễu giảm ồn cho audio. Tiếp theo là tới phần hướng dẫn chống rung cho video. Ở đây thì mình có một cái video mẫu này nha, để mà có thể thực hành cái chuyện chống rung này nè. Kéo nó vào media pool rồi kéo nó xuống timeline. Đó, coi thử nha. Cái này thì mình cầm cái điện thoại mình quay bằng tay chứ không có dùng cái gimbal hay là gì hết, nên nó bị rung nhẹ thôi. Bây giờ bạn qua cái tab color đây. Trên cái thanh này bạn tìm cái icon tracker, đó, cái hình hồng tâm á, bấm vô chỗ Windows này nè, bấm chọn cái stabilizer, đó, bấm vô. Rồi những cái thông số này cứ để mặc định nha. Và cuối cùng là bạn bấm cái nút Stabilize để nó thực hiện cái việc mà chống rung cho cái video này. Đây, bấm. Hệ thống sẽ phân tích và xử lý cho bạn.
Thật ra thì cái chức năng chống rung này nó cũng hiệu quả không có quá cao đâu. Những cái video mà rung nhẹ thì nó xử lý được, chứ còn mà rung lắc dữ dội quá thì nó thua. Đó. Nên tốt nhất bạn vẫn là chống rung ngay lúc mà bạn quay video á. Bạn tìm những thiết bị nào đó giúp bạn chống rung, ví dụ như là gimbal hay là tripod chẳng hạn. Còn bạn đừng có trông mong quá nhiều vào cái chuyện mà chống rung bằng phần mềm này. Rồi đợi nó analyzing xong đi, coi thử kết quả là sao. Rồi phần mềm cái xử lý xong cái chống rung nè. Đây, bạn quay lại chạy thử cái video nha. Thấy không? Nói chung nó cũng có khả quan hơn chút xíu. Bạn có thể coi bằng cái này nè. Coi cái này là coi nó cơ chế nó chống rung làm sao nè. Nó sẽ crop cái khung hình lại. Zoom nhỏ lại coi. Đó, zoom nhỏ lại cho bạn dễ thấy nè. Đó, coi nè, nó sẽ crop cái khung hình lại cho cái góc máy nó nhìn nó mướt hơn. Mình xin nhắc lại là bạn đừng có trông đợi vào cái chuyện chống rung bằng phần mềm quá. Tốt nhất là vẫn nên chống rung lúc mà quay video bằng những thiết bị chống rung, ví dụ như là gimbal hay là tripod. Ok, rồi xong phần chống rung cho video. Tiếp theo là mình sẽ đến hiệu ứng chuyển cảnh cho video. Rồi đầu tiên là mình sẽ cho các bạn coi demo trước luôn nè. Play cái, base bar là play. Đó, thấy không? Coi lại nè. Lúc mà cái thằng này gần kết thúc nè, bỏ cái snapping đi để mà dễ kéo. Đó, lúc thằng này gần kết thúc á thì cái video của đoạn tiếp theo nó sẽ bắt đầu bật lên từ từ. Còn cái video cũ nó sẽ bắt đầu mờ đi từ từ. Thấy không? Nó chuyển qua nó rất là trơn tru luôn, thấy không? Đó. Đây là hiệu ứng chuyển cảnh, bạn thấy không? Và nếu mà bỏ hiệu ứng chuyển cảnh ra thì sao? Đây, coi này nha. Thấy không? Nó rất là đột ngột luôn. Rồi, giờ là mình sẽ hướng dẫn cách để mà bạn thêm hiệu ứng chuyển cảnh nha. Đầu tiên là bạn phải bật cái Effect Library này lên. Đây, nó nằm trên này. Nếu mà nó chưa được bật lên thì bạn bấm bật nó lên. Nó sẽ xuất hiện ở cái góc này. Rồi, bạn vào cái toolbox Video Transition. Ở đây cái cột này là những cái hiệu ứng chuyển cảnh nè. Cái hiệu ứng Cross ISO này là cái mà mình hay dùng nhất nè. Rồi, có 3 cách để mà thêm hiệu ứng chuyển cảnh vào cho video. Một á là bạn bấm vào cái chỗ khúc giao nè, khúc giao giữa hai cái video này, coi này nha, đây nè. Rồi, chuột phải. Bạn add cái chuyển cảnh vào. Nó sẽ hỏi là bạn muốn add bao nhiêu frame, nghĩa là giữa hai cái đoạn video á, bạn muốn cái giai đoạn chuyển cảnh nó tiêu tốn bao nhiêu frame. Thì mình sẽ chọn là 25 frame chẳng hạn. Đây. Thì nó sẽ có một cái thông báo là bắt mình phải hy sinh 25 frame để mà nó tạo ra cái hiệu ứng chuyển cảnh này. Rồi, bạn bấm Trim Clip, rồi bấm nha. Đó. Bạn coi nè. Thấy không? Đó. Nó lồng 25 frame của cái video đầu với lại 25 frame của cái video sau á để mà nó tạo ra cái hiệu ứng chuyển cảnh mà mượt mà này. Thấy không? Đó. Nên nó bắt mình phải cắt một đoạn nhỏ nhỏ 25 frame. Đó là một cách đầu tiên để mà chèn cái hiệu ứng chuyển cảnh vào. Cách thứ hai này nha. Bỏ cái này đi. Rồi, cách thứ hai để mà chèn hiệu ứng chuyển cảnh vào là bạn cầm cái này, kéo thả vô. Đây là cũng được tương tự như cách hồi nãy. Đó, thấy không? Rồi. Bỏ cái này đi. Rồi. Cách thứ ba để mà thêm hiệu ứng chuyển cảnh là bạn select, chọn cái đoạn video muốn thêm hiệu ứng chuyển cảnh. Rồi chuột phải vào cái hiệu ứng chuyển cảnh. Bạn chọn Add to Select Edit Point and Clip. Nó sẽ thêm cái hiệu ứng chuyển cảnh vào đầu và cuối của đoạn video đó. Coi này nha. Đó, thấy không? Nó thêm đầu và cuối nè. Coi thử nha. Thấy không? Đó. Rồi, đó là xong cái cách tạo hiệu ứng chuyển cảnh. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ đến cái hiệu ứng Fade in Fade out cho âm thanh khi mà chuyển cảnh. Fade in Fade out nghĩa là sao? Nghĩa là cuối cái đoạn video này thì âm thanh nó sẽ nhỏ dần từ từ, và qua đoạn video sau âm thanh nó sẽ lớn lên từ từ, chứ không phải là qua đột ngột. Đây là mặc định nó không có Fade in Fade out này nha. Nghe thử nè. Thấy không? Đó, nó khá là đột ngột. Bây giờ mình sẽ tạo hiệu ứng Fade in Fade out cho âm thanh khi chuyển cảnh. Thì cũng giống như là tạo hiệu ứng Video Transition thôi. Thì cũng có 3 cách. Một là bấm chuột trái vô cái chỗ mà chuyển nè, chỗ giao nè. Rồi add cái hiệu ứng chuyển cảnh vô. Bấm cái, nó sẽ hỏi bạn có muốn hy sinh một vài frame để mà cho cái hiệu ứng chuyển cảnh này không. Thì bạn bấm Trim Clip.
Đây, rồi nghe thử nha. Đó. Có thể do hai cái âm thanh này nó không có khác biệt quá lớn nên bạn không có cảm nhận nhiều, mà nói chung hiệu ứng fade in fade out cho âm thanh là nó như vậy đó. Tiếp theo là cái cách thứ hai để mà tạo cái fade in fade out nha, thì cũng giống như là video thôi, thì bạn chọn ở đây audio nè, rồi cầm kéo thả qua. Đó, nó cũng tương tự. Rồi cách thứ ba thì cũng giống như bên phần video thôi, để mình xóa cái này đi. Rồi cách thứ ba tức là bấm vô cái đoạn mà cần phải add hiệu ứng, rồi chuột phải vô đây, đó, add vô, đó là nó thêm khúc đầu khúc cuối, thấy không? Ngoài ra phần audio thì còn thêm một cách nữa, mình có thể tự làm thủ công ở đây nè. Đây mình sẽ làm cho các bạn coi, xóa đi trước nha. Rồi cách này nè, bạn bấm vô cái phần audio của cái đoạn đầu tiên nè, bạn thấy cái cục trắng trắng này không? Đưa chuột vô, cầm kéo nó qua đây, đó. Rồi tiếp theo là cái đoạn video sau, cái cục trắng trắng này, cầm kéo nó, đó, thấy không? Thì bạn cũng sẽ có cái hiệu ứng chuyển cảnh cho video, quên, bạn cũng sẽ có cái hiệu ứng chuyển cảnh cho audio. Rồi mình play thử nè, mình sẽ giảm dần và tăng lên nè, đó, thấy không? Bây giờ mình sẽ phối hợp cả hiệu ứng chuyển cảnh cho âm thanh và hình ảnh luôn. Bấm vô đây, chuột phải một cái, rồi add một cái là nó có cả hai luôn. Mình sử dụng hiệu ứng chuyển cảnh âm thanh thì cả hai cái đều được nha. Rồi bấm play thử nè, nó, thấy không? Đó, tuyệt vời không? Nó sẽ chuyển cảnh rất là mượt mà luôn. Rồi như vậy là xong cái phần hiệu ứng chuyển cảnh cho âm thanh và hình ảnh. Tiếp theo sẽ tới cái phần chèn văn bản và chèn hình ảnh vào video. Trước tiên là chèn văn bản trước đi ha, tức là chèn chữ lên á, thì cũng giống như là chèn hiệu ứng audio video á, nó cũng nằm trong cái phần effect library. Đây, nó nằm chỗ title đây. Đó, bạn bấm vào title, rồi cái cột này là những cái kiểu văn bản mà bạn có thể chèn vào video. Mình sẽ dùng cái test này nha. Rồi, kéo nó vô cái phần track video. Đây, rồi bấm vô nó. Cái khung mà inspector á, là cái chỗ để mà mình edit cái test này. Ở đây nó có hai cái tab nữa là Fusion và Video. Fusion thì mình sẽ chỉnh cái nội dung của cái test, rồi kích thước này nọ. Đó. Còn cái bên tab Video thì mình sẽ chỉnh cái vị trí của nó. Rồi qua tab Fusion trước nha. Kéo con chỉ tới cái chỗ đó. Đây, thấy không? Rồi mình thay đổi nó nha. Chèn văn bản vào video. Đó. Rồi, ở đây mình có thể cho nó cái format của nó, ví dụ là màu sắc hay là kích thước này nọ. Đây, kích thước đây mình cho nó nhỏ lại. Rồi, đó, thấy không? Ở dưới đây có rất là nhiều tùy chọn nha. Nhưng mà trong bài này mình sẽ không có bàn cụ thể. Mình sẽ có cái video sau để mà nói chi tiết từng cái trong cái này. Còn trong video này thì mình nói nhanh gọn thôi. Rồi, tới cái tab video, mình sẽ thay đổi vị trí của cái test. Đây, bạn lưu ý chỗ position này nè. Bấm chuột vô, kéo qua kéo lại. Đó, nó sẽ chạy qua chạy lại, thấy không? Đó. Nè, bên tab này bạn cũng có thể thay đổi cái kích thước nữa bằng cái chuyện zoom đó nè, zoom in zoom out nè, thấy không? Thấy không? Rồi, mình sẽ cho nó xuống dưới góc màn hình nha. Đây, bấm cái này kéo qua trái, rồi xong bấm cái trục Y kéo qua trái, nó sẽ đi xuống dưới. Có mấy cái hiệu ứng này nữa nè, đó, xoay nè, đó, rồi nó chạy tới chạy lui nè, đó, rồi nghiêng hay là gì đó, méo méo vậy đó. Đó, bạn muốn nó reset lại thì bấm cái nút này. Đây, reset lại. Hoặc là muốn reset lại thì bấm double click vô cái chữ. Thấy không? Double click vô cái chữ reset lại, thấy không? Đó là xong cái phần mà chèn văn bản vào video. Tiếp theo là tới chèn hình. Đây, mình sẽ chèn hình, mình kiếm một cái hình nha. Kiếm một cái hình đây, rồi kéo thả nó vào cái media pool. Rồi, sau đó kéo thả nó xuống cái timeline. Kéo thả nó vào cái track video luôn nha. Đó. Để ở đây luôn. Rồi. Bình thường nó sẽ đè luôn khúc dưới rồi. Đó, bạn coi này nha, play thử nè. Thấy không?
cái nào nằm trên thì nó sẽ đè cái dưới. Đó, hết cái này thì nó sẽ xuất hiện lại, thấy không? Giờ ví dụ như là mình muốn cái hình này nó nằm ở cái góc này đi, và cái chữ nó sẽ nằm ở giữa, thì làm như thế nào? Thì bạn thu nhỏ cái hình này lại, đây nè, zoom nè, bạn zoom nó lại, zoom nó lại, thấy không? Đó, nó sẽ nhỏ lại. Rồi sau đó cho nó xuống dưới, đây, qua trái đây. Rồi đi xuống dưới. Đó, thấy không? Hoặc là bạn cầm kéo thả cũng được. Cầm kéo thả cái nào là bạn select vào cái hình, rồi cái khung này nè, chọn transform. Đây là nó cho bạn cầm kéo thả, thấy không? Cách nào tiện nhất thì bạn dùng. Ở đây cũng có thể thay đổi được kích thước nữa, thấy không? Đó. Lúc bạn kéo thả, bạn quan sát mấy cái số bên chỗ cái khung inspector á, nó cũng thay đổi rồi, thấy không? Đó. Rồi. Đó, thấy không? Rồi nó sẽ nằm đây. Đó. Rồi cái test nằm đây. Và bạn play thử này nha. Đó, thấy không? Và bạn có thể chèn cái hiệu ứng chuyển cảnh cho cái hình ảnh và cho cái test nữa. Đó. Mình làm thử nha. Chèn cái hiệu ứng chuyển cảnh cho nó, video transition. Rồi cầm cái này, kéo thả vô đây. Đó. Cầm kéo thả vô đây. Đó. Rồi ví dụ hiệu ứng test. Hiệu ứng test thì cho nó nhỏ nhỏ lại xíu đi. Đây, đây, đây. Nhỏ nhỏ lại nha. Rồi. Chuột phải vô đây. Add vô đây. Rồi, bạn coi thử nha. Play nè. Đó, nó sẽ hiện lên, thấy không? Nó không có hiện. Coi lại nha. Thấy không? Bạn tạo hiệu ứng chuyển cảnh cho đó là nó không hiện lên đột ngột, mà nó sẽ hiện lên từ từ, nó trơn tru, thấy không? Đó. Thấy không? Đó. Vậy là xong cái hướng dẫn để mà chèn test và chèn hình ảnh vào video. Rồi, phần tiếp theo là điều chỉnh tốc độ video. Với cái này thì bạn có thể tạo slow motion này, time lapse, hyperlapse, rồi tua ngược, rồi đóng băng khung hình nữa. Rồi, bắt đầu thôi. Có 3 cách để mà thay đổi tốc độ video. Bạn bấm chuột phải vào cái video cần thay đổi tốc độ. Ở đây có 3 cái tùy chọn này đây. Trang clip speed, retime control và retime curve. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cái phần mà retime control thôi. Đây là cái cách để mà đơn giản nhất và nó trực quan nhất. Phím tắt là Ctrl R. Đây nè, bấm Ctrl R này. Bạn bấm Ctrl R thì nó sẽ hiện lên cái thanh mà điều chỉnh tốc độ đây. Thấy không? Ctrl R. Đó, thấy không? Rồi, bạn để ý cái chỗ 100% này nè. Bạn bấm chuột trái vô. Đó, ở đây sẽ có chữ trang speed 10, 25, 50, 75 là làm cho nó chậm lại, thì sẽ tạo ra hiệu ứng là slow motion. Còn tăng tốc độ lên là đó, mấy cái này 400, 800, 200 gì đó là bạn sẽ tăng tốc độ lên, sẽ tạo ra những hiệu ứng time lapse, hyperlapse. Rồi freeze frame, tức là nó sẽ đóng băng khung hình lại. Freeze frame này, đó là sẽ đóng băng cái khung hình ở cái đoạn này. Coi này nha, play cái đó, tới đây đứng rồi, thấy không? Thấy không? Đó, rồi thật ra thì đóng băng khung hình á là nó sẽ tạo ra 3 cái đoạn video đây. Đoạn này vẫn 100%, đoạn này 0% và đoạn này 100%. Đó. Rồi mình sẽ tiếp tục thử tiếp ở cái này. Bấm vô đây. Bạn muốn nó tua ngược thì đây, thấy không? Có tua ngược cho mình tùy chọn nè. Ví dụ như là tua ngược 200% chẳng hạn. Đó. Nó cũng sẽ tạo ra một cái đoạn riêng. Đoạn này thì chạy bình thường. Và tới đoạn này nó sẽ tua ngược lại. Coi nè. Play thử nè. Đó, thấy không? Nó đi ngược lại nè, thấy không? Đó, rồi tới đây nó sẽ đi ngược lại. Cái này dùng cho việc giống như là bạn ghi bàn á, bạn muốn nó tua ngược lại để mà coi lại cái bàn thắng á, thấy không? Đây nè, đó. Tua ngược. Mình Ctrl Z để mà lùi lại ha. Đây, rồi. Có một cái cách trực quan hơn để mà bạn thay đổi tốc độ là bạn bấm chuột trái lên cái thanh tốc độ ở trên này nè. Bấm ở trên chứ không phải ở dưới nha. Để mình xóa cái này đi đã. Này, bạn lưu ý là bấm vào cái thanh ở trên đó nha. Bạn kéo là thay đổi tốc độ. Còn bấm vào cái thanh mà ở khúc dưới này nè là nó chỉ thay đổi chiều dài của cái đoạn đó thôi. Đó, giống như là bạn cắt á. Đó, chỉ cần biết như đó là bạn có thể làm chủ được cái tốc độ của video. Bạn có thể tạo ra được những cái đoạn video slow motion
time lapse hay là tua ngược đóng băng khung hình. Một cái lưu ý cho bạn khi mà làm slow motion á, là bạn khi mà quay video á, cố gắng chỉnh cái thông số mà khung hình trên dây á là từ 30 trở lên đi. Cố gắng được 60 càng tốt, thì lúc đó bạn làm slow motion á, cái cú video của bạn nó sẽ mượt hơn. Còn nếu mà bạn làm cái frame rate mà nó thấp quá, ví dụ như là 24, thì bạn làm slow motion nó sẽ không có mượt. Đây. Ok, vậy là xong cái phần mà điều chỉnh tốc độ video này ha. Rồi, tới phần tiếp theo là phần chỉnh màu và chỉnh sáng cho video. Để mà có thể chỉnh màu và chỉnh sáng cho video thì bạn qua cái tab Color. Đây. Phần chỉnh màu thì nó nằm ở cái chỗ mà Color Wheel ở đây. Đó là những cái bánh xe màu này đây. Còn phần chỉnh sáng là nó nằm ở cái chỗ này đây, Curve. Đây. Mình sẽ chỉ cái căn bản thôi nha. Để mà chỉnh màu á thì bạn bấm vô cái tâm này nè của những bánh xe màu nè. Ví dụ như bạn muốn cho nó thành màu đỏ, nghiêng vào màu đỏ thì bạn kéo vô màu đỏ này, thấy không? Đó. Muốn thành màu vàng này kéo bên màu vàng này. Đó. Màu xanh nè. Double click vào đây thì nó sẽ reset lại. Những cái bánh xe màu này là tượng trưng cho cái vùng trung tính này, vùng tối, vùng sáng. Còn cái offset này là cho tất cả luôn. Cái video này thì không thể nói chi tiết cho từng cái được, chỉ có thể nói cho bạn biết là chỉnh màu thì bạn vào đây Color Wheel trên cái tab Color. Tiếp theo là tới phần chỉnh sáng. Chỉnh sáng là cái thanh curve này đây. Curve là đường cong á. Bạn muốn tăng sáng á thì kéo cái thanh này lên đây, thấy không? Nó sáng lên, thấy không? Đó. Còn bạn muốn cho nó tối á thì kéo nó xuống đây. Đó. Muốn reset về là bấm chuột phải, thấy không? Nó reset về. Đó. Cái khúc dưới này là cái vùng tối, cái khúc giữa là cái vùng trung tính, và khúc trên là cái vùng sáng. Mình kéo thử nha. Kéo thử cái này thì những cái vùng tối sẽ sáng lên. Kéo thử cái này thì những vùng trung tính nó sẽ sáng lên. Còn cái khúc trên này kéo nó lên thì những cái vùng sáng nó sẽ sáng thêm. Đó. Đó là những cái căn bản để bạn có thể chỉnh màu và chỉnh sáng cho cái video của mình. Và cái bước căn bản cuối cùng mà mình muốn giới thiệu đó chính là render. Render thì bạn bấm vào cái tab Deliver đây. Cái phần mềm DaVinci Resolve này nó rất là hay, là nó hỗ trợ cho bạn render ra video để mà up lên YouTube chất lượng từ HD, Full HD cho cả 4K luôn. Rồi Vimeo H264, export ra cái format để mà bạn có thể chỉnh trên Final Cut, Premiere này nọ. Đó, rất là tuyệt vời ha, rất là đa năng luôn. Ở cái tab Deliver này á, bạn chỉ cần nhớ một vài cái căn bản này thôi nè. Đầu tiên là chọn cái định dạng video mà bạn muốn xuất ra. Mình thì hay chọn cái up lên YouTube 1080p. Đặt tên cho cái file render, ví dụ như là DaVinci Resolve căn bản. Đó. Rồi location là cái nơi mà save cái file render á. Còn những cái dưới đây thì bạn có thể để mặc định cũng được. Đó, xong xuôi hết, bạn bấm nút Add to Render Queue. Rồi nó sẽ nằm trong cái hàng đợi đây. Xong rồi bạn bấm nút Start Render là phần mềm sẽ bắt đầu render cái file. Đợi nó render xong là bạn có một cái file video hoàn chỉnh. Tốc độ render thì tùy thuộc vào độ phức tạp, độ dài của video và cấu hình cái máy tính của bạn nữa. A few moments later. Ở đây báo complete tức là render xong rồi. Bạn vào cái đường dẫn này sẽ thấy cái file render của bạn. Đó là những cái bước để mà bạn có thể thực hiện được một cái video theo ý của bạn. Mình sẽ hướng dẫn các bạn thêm một vài cái mẹo nhỏ nữa nha. Đầu tiên là bạn nên thiết lập cái chế độ auto save để phòng cái trường hợp mà thỉnh thoảng cái phần mềm DaVinci Resolve nó bị thoát ra, hoặc là máy tính của bạn bị treo á, thì bạn nên thiết lập cái chế độ auto save. Để mà thiết lập auto save á thì trên cái thanh menu nè, bạn bấm vào cái nút DaVinci Resolve, qua Preference, rồi bạn chọn cái tab User, rồi vô cái Project Save and Load. Bạn bấm chọn mấy cái này giống như mình là được, bấm save lại là xong cái thiết lập cho auto save. Rồi lâu lâu bạn sẽ thấy cái trường hợp mà nó báo lỗi là Media Offline, tức là cái phần mềm nó không có tìm ra được những cái file của bạn nó nằm ở đâu nữa. Có thể là do bạn đã di chuyển cái file đó đi vô cái folder khác, hoặc là cái trường hợp là bạn copy cái project từ máy này để qua máy khác bạn chỉnh sửa. Đó, thì lúc mà bật cái phần mềm lên nó sẽ báo cái lỗi Media Offline. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà sửa cái lỗi Media Offline này nha. Bạn chuột phải vào cái Media Pool này. Đó. Bấm vào cái Relink Clip for Bin, rồi chọn cái đường dẫn mới nơi mà lưu những cái file đó, bấm OK. Đó, nó sẽ search ra những cái file của bạn, thấy không? Là hết cái lỗi Media Offline đó.
Rồi. Video cũng khá là dài rồi nên mình chỉ thêm các bạn một mẹo nữa thôi ha. Đó là mình sẽ chỉ các bạn cách để mà làm cho phần mềm DaVinci Resolve nó nhẹ hơn một chút khi mà bạn review video. Nghĩa là khi trên cái timeline của bạn á nó có quá nhiều track đi, bạn bấm nút play để mà review á thì nó load cực kỳ chậm, cực kỳ nặng luôn. Thì cái cách này sẽ giúp giảm tải một phần nào trong cái chuyện mà review video. Cách này làm cũng đơn giản thôi. Bạn lên chỗ menu playback này nè, rồi vào Proceed Mode, chọn cái Half Resolution hoặc là Quarter Resolution. Mình chọn sẵn đây là Half Resolution rồi. Tức là Half Resolution nó sẽ giảm một nửa độ phân giải của cái video mà mình review, còn Quarter là giảm còn 1/4. Cái này thì nó chỉ giảm để mà mình review thôi, chứ nó không có ảnh hưởng đến chất lượng video sau khi mình render ha. Rồi, ok. Và cái thứ hai để mà giảm tải cho cái việc review video là bạn vào đây Setting, rồi chỗ Master Setting này nè, bạn kéo xuống cái chỗ Optimize Media and Render Cache. Đây, cái phần này bạn chọn cái giống như mình này nè. Mặc định là nó ở đây nè, mặc định chưa chỉnh là nó nằm ở đây. Còn mình giảm xuống đây rồi. Đó, bấm đây thì bạn bấm Save nữa là xong. Rồi, xong cái cách để mà giảm tải cho cái việc review video. Ok, video hướng dẫn DaVinci Resolve căn bản đến đây là hết rồi á. Một cái video vài chục phút thì không thể giúp bạn mà làm chủ hoàn toàn được cái phần mềm chuyên nghiệp như là DaVinci Resolve. Nhưng mà chỉ cần bạn nắm vững những cái thao tác này thôi là bạn có thể tự tạo cho mình một cái video tương đối ổn rồi. Nếu mà chỉ xem video không thì không có ngấm vào đầu được bao nhiêu đâu. Do đó nên bật máy tính lên và thực hành ngay và luôn đi nha. Mình chỉ giúp các bạn cái cách để mà câu cá thôi. Còn cái việc mà câu được cá lớn hay cá bé thì tùy thuộc vào đầu óc và kỹ năng của bạn. Có thắc mắc hay góp ý gì thì bạn có thể để lại comment bên dưới với mình ha. Có thể mình sẽ làm một cái video tổng hợp những cái thắc mắc về cái phần mềm DaVinci Resolve này. Nếu thấy video có ích thì đừng quên bấm like và subscribe để ủng hộ mình nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Good luck! Wow.